cuối tuần như vậy, tuyệt vời như vậy. I love hearing those stories of these new leaders that were on the panel. Tôi rất là thích nghe những câu chuyện của những anh chị lãnh đạo mà hồi nãy giờ đây đứng ở đây nói rất là hay, rất là tuyệt vời. That's the exciting part to me, to hear new stories, new leaders, new success. Cái điều mà tôi thích nhất đó chính là nghe những câu chuyện thành công mới, được gặp gỡ những người lãnh đạo mới. And this weekend at this Success Olympics, you have the opportunity to decide about your future. Và cuối tuần này trong cái sự kiện Success Olympic, tất cả quý vị ở đây sẽ có cái quyền để mà quyết định tương lai của mình. And your future can be as big and as bright and as successful as you can dream. Và tương lai của chúng ta có thể sẽ rất tốt, rất sáng lạng và tuyệt vời như là ước mơ của chúng ta đang mơ ước. Vietnam is going to experience rapid growth over the next 10 years. Và Việt Nam sẽ là quốc gia có sự phát triển nhanh chóng trong thời gian 10 năm tới. And then there'll be additional markets that will open as well. Cambodia, Laos, Myanmar, India. Và sẽ có những thị trường khác mà cũng sẽ mở cửa như là Campuchia, Lào hay là Myanmar. So you are here at the right place at the right time to create whatever you want to create for your future. Và các bạn đang ngồi đúng chỗ, đúng thời điểm để tạo ra một tương lai tốt đẹp như các bạn mong muốn. Now, in the introduction, they mentioned this is my last time to Vietnam. Và trong cái buổi nói chuyện hồi nãy thì cái người MC nói rằng đây là cái sự kiện cuối cùng tôi có mặt ở Việt Nam. This is my, I believe, number 6 trip to Vietnam. Thực ra đây là cái chuyến đi lần thứ 6 tôi có mặt ở Việt Nam rồi. And I've spent the last 30 years nearly building a team. Và tôi đã bỏ ra gần 30 năm trời để mà xây dựng một đội ngũ. My story started off back in 1989. Và câu chuyện của tôi bắt đầu từ năm 1998. At the time, I had a real estate business in Utah. Khi đó là thời điểm mà tôi có một cái doanh nghiệp làm về bất động sản ở Utah. We made good money, but we had no time. Chúng tôi làm rất là nhiều tiền nhưng mà không có thời gian. It always felt like we were running on a treadmill. Và tôi cảm giác như mình đang chạy trên cái máy chạy tại chỗ đó quý vị. And the treadmill kept going faster and faster every year. Và cái máy này cứ mỗi năm như vậy là chạy nhanh hơn nữa. And sometimes you're running and you think, how long can I keep running? Và đôi khi chúng ta chạy mà suy nghĩ thế này là không biết mình có thể chạy tiếp tục được bao lâu nữa. It gets to become exhausting. Và cái cảm giác đó trở thành mệt mỏi vô cùng. And that's because it's a business with no leverage. Bởi vì đó là một cái ngành kinh doanh mà không có cái đòn bẩy. It's a business that depends on just yourself to make it happen. Đó là một ngành kinh doanh mà tất cả mọi thứ phụ thuộc vào bản thân của mình để biến tất cả thành hiện thực. I was recruited at the beginning of June of 1989 by my brother-in-law. Tôi được bảo trợ vào trong cái công việc kinh doanh này vào tháng 6 năm 1989 bởi một anh rể của anh vợ của mình. This is the same brother-in-law that recruited me into 2 other network companies. Cái ông anh rể này là trước đây ông cũng tuyển vô 2 công ty làm đa cấp trước đây rồi. Both of those companies ended up going bankrupt. Rồi 2 công ty đó nó cũng phá sản luôn rồi. So I wasn't very excited to get the third phone call from the same brother-in-law. Thành thử ra lần thứ 3 ông gọi nghe cũng chán gần chết rồi. He started telling me all about Nu Skin. Bắt đầu ông nói về cái chuyện Nu Skin. I really didn't want to hear about Nu Skin. Thực ra nghe xong nhưng mà cũng không muốn nghe tí nào hết. After 5 minutes, I interrupted him. Sau khi mà ông nói đã 5 phút rồi tôi mới cắt ngang lời của ông. I said, thank you for the phone call. I appreciate you would think of me, but I am not going to do Nu Skin. Cảm ơn anh đã nghĩ cho em, cảm ơn anh đã chia sẻ với em rất là nhiều. Nhưng mà em không có làm Nu Skin đâu. The phone goes quiet. Cái điện thoại im lặng. And then he came back really strong. Và sau đó anh nói cách rất là mạnh mẽ điện thoại thế này. And he said, what is your problem? Ông nói cái vấn đề của em là cái gì? At that point, I said to myself, great, he wants to know my problem. I think I'll tell him my problem. Ngon ha, hỏi vấn đề ha, nói cho biết luôn. I said, Craig, my problem is that you've already been doing this for 3 or 4 years. You're 4 years ahead of me already. Anh làm cái việc này anh làm 3-4 năm rồi, có nghĩa là anh đã làm trước em một khoảng thời gian là 3-4 năm rồi. I said, I'm a very competitive person.
Nhưng mà em là một người rất là cạnh tranh. And if I join today, all I'm going to do is just push you higher. Và nếu như ngày hôm nay em tham gia vô thì việc duy nhất của em là đẩy anh lên cao hơn. I'll never catch up to you, and that will drive me crazy for the rest of my life. Và em làm hoài mà sẽ không bao giờ đạt được cái vị trí bằng quanh, và điều này sẽ làm cho em cảm thấy rất là bực bội từ giờ đến suốt cuộc đời của mình. The phone goes quiet again. Điện thoại lại tiếp tục yên lặng. He comes back strong again. Lần này anh nói lại mạnh mẽ hơn trước. And he said, "That's the stupidest thing I've ever heard in my life." Ông nói đó là cái điều ngu ngốc nhất mà nào giờ anh từng nghe. He said, "Why should you care about the money I'm already making? Why should you care that I'm 4 years ahead of you?" Tại sao mà em lại quan tâm về cái việc là anh kiếm bao nhiêu tiền và anh hàng làm 4 năm trước em chứ? He said, "You chose real estate, I chose Nu Skin. Maybe you made the wrong choice." Em đã chọn bất động sản, còn anh chọn Nu Skin, có thể lựa chọn của em sai rồi đó. And he said, "Mark my words, remember these words. Và nói này, nghe kỹ lời anh này, nhớ thiệt kỹ này. I'm going to move ahead in Nu Skin with or without you." Anh sẽ tiếp tục đi phía trước với Nu Skin này cho dù em có làm hay không. And I will make $100,000 a month whether you do it or not. Và anh sẽ làm được 100.000 đô la Mỹ một tháng cho dù em có làm hay không. I could hear in the tone of his voice that he was going to do it. Và tôi thấy nghe được trong cái ngữ điệu của anh này là chắc anh sẽ làm được đó. It was like driving a stake in my heart. Kiểu như là cầm nguyên cái cọc nhọn mà đâm xuyên tim vậy đó. I thought to myself, if he actually makes $100,000 a month and I'm stuck in my little real estate business, I'll probably jump off a bridge. Tôi nghĩ thế này, nếu mà chả làm được 100.000 đô một tháng, còn mình ngồi ở văn phòng là bất động sản, cái kiểu này chắc mình nhảy cầu mình chết cho rồi sống làm gì? I'm competitive, right? As soon as he said that, I started listening for the first time. Và khi nghe anh nói câu đó thì bắt đầu tôi bình tâm lại và lắng nghe. Before that, I was playing defense. I didn't want to hear. Trước cái giây phút này thì tất cả câu nói chuyện của tôi là phòng thủ thôi. Tôi không muốn nghe anh nói cái gì hết. But there's a lesson in this. Nhưng mà có câu chuyện, có một bài học đây quý vị ạ. Here's the lesson. Bài học là thế này. As soon as he took the opportunity away from me, as soon as he said, "I'm going to do this with or without you," Ngay cái lúc mà anh nói rằng anh sẽ lấy cái cơ hội này khỏi tay tôi, ngay cái lúc mà anh nói rằng anh sẽ làm công việc này cho dù tôi có làm hay không, I could hear it in the tone of his voice that he was dead serious. và tôi thấy cảm nhận rằng trong cái ngữ điệu đó là cha này cha nghiêm túc thiệt. All of a sudden, my mind changed. Ngay lập tức tư duy tôi thay đổi. And that's what all of us need to do sometimes when we are recruiting. Và đó là cái điều mà đôi khi chúng ta ngồi đây chúng ta phải làm khi chúng ta ra ngoài mình tuyển dụng. When we're recruiting, people feel like we are pursuing them. We want them to join our business. Khi mà chúng ta ra ngoài tuyển dụng đối với quý vị, thì chúng ta tạo một cảm giác cho người khác rằng là chúng ta đang theo họ, chúng ta đang mong muốn họ tham gia vào công việc của chúng ta đang làm. What you have to do is make them understand that we have the goal. They have nothing. They have a job. We have the goal in Nu Skin. Cái điều chúng ta phải cho họ hiểu rằng là ở đây chúng ta có mục tiêu, chúng ta có điểm đi đến, còn họ là có một công việc làm thêm, một công việc làm kiếm tiền thôi. So I recommend that phrase to you that my brother-in-law used on me. It worked with me. Thử ra tôi cũng dành tặng cái câu đó dành cho quý vị, bởi vì cái câu đó nó đã áp dụng được cho bản thân của tôi. Sometimes you need to tell your prospect, "I'm going to do this anyway." Đôi khi chúng ta phải nói với lại người khách hàng tiềm năng của mình đó là anh có làm hay không quan trọng, tôi sẽ làm công việc này. Even if you decide not to join Nu Skin, please understand, I'm going to move forward without you. Nghe khi quyết định là anh không muốn làm công việc này thì tôi vẫn sẽ làm Nu Skin cho dù anh có làm hay không. And I am going to build a huge business without you. Và tôi sẽ xây dựng một tổ chức cực kỳ lớn mà không có anh trong đó. So if you want to be part of what's going to happen, you need to let me know. You need to say,
I'm interested. Raise your hand. I'm in. Và nếu như bạn nghĩ thấy rằng bạn quan tâm về cái dự án này thì hãy giơ tay lên và nói rằng là tôi quan tâm vào nó. Well, what happened after that is we got off the phone that night, and the next day I went to my real estate office. Thưa quý vị, cái điều xảy ra là tối ngày hôm đó sau khi mà cúp máy điện thoại rồi sáng ngày hôm sau lên văn phòng làm bất động sản của mình đó. And the last thing that Craig said to me before we hung up the phone is he said, Nathan, your real problem is you're in the wrong vehicle. Cái điều cuối cùng mà người anh của tôi nói với tôi đó là Nathan cái vấn đề lớn nhất của em đó chính là em đang ở trong một cái phương tiện không đúng, một cái phương tiện sai rồi. And he wasn't talking about my car. Tất nhiên anh không nói về chiếc xe hơi của tôi rồi. He was talking about the way I made my money. Anh đã nói về cái cách mà tôi kiếm tiền đó. He said it's like you're pedaling a bicycle. Ông nói rằng là cách em làm giống như em đạp xe đạp vậy đó. He said, me, I'm driving a Ferrari. Còn anh đang chạy Ferrari. He said, it doesn't matter how fast you pedal that bicycle, you will never catch up to me in my Ferrari. Anh nói luôn là cho dù em có đạp nhanh cỡ nào đi chăng nữa thì anh chỉ cần rú ga phát là anh bỏ chú từ xa rồi nha chú nha. Yeah. When I got to my office that next morning, I sat at my desk. Và khi mà tôi đến văn phòng của tôi đó thì ngồi xuống bàn làm việc của mình. And I asked myself one question. Và tôi hỏi bản thân mình một câu hỏi thế này quý vị. Why is this a bicycle? Tại sao lại đạp cái xe đạp chứ? What's wrong with my real estate business? Cái công việc làm bất động sản thì nó sai chỗ nào? And why is New Skin a Ferrari? Tại sao Nuskin lại làm Ferrari được? And over the next week, I figured out all the limitations, all the problems with my real estate business. Và sau một tuần thì tôi bắt đầu phát hiện ra tất cả những cái vấn đề, tất cả những cái sự giới hạn trong cái ngành bất động sản tôi đang làm. And I started to realize all of the advantages I could gain with New Skin. Và tôi đã nhận ra tất cả những cái lợi thế mà tôi có thể có được với doanh nghiệp Nuskin này. That weekend, I got on an airplane and I went to a big New Skin event in California. Và cuối tuần hôm đó thì tôi lên một chuyến bay mà bay qua bên California, nhiều sự kiện rất lớn của Nuskin. It wasn't huge, it was maybe 300 people. Nó không có quá lớn ở thời điểm đó thì sự kiện coi chừng là 300 người thôi quý vị. And I sat on the very back row of the room. Và tôi ngồi ở cái chỗ cuối cùng của cái phòng luôn. I just wanted to sit there and kind of listen and take notes and try to make my decision if I was going to do New Skin. Và tôi muốn ngồi đó để mà tập trung lắng nghe, ghi chú lại để quyết định xem là mình có nên làm Nuskin hay không. I listened to probably 6 speakers in the morning session up until the lunchtime break. Buổi sáng hôm đó thì tôi nghe 6 người nói chuyện từ cái buổi bắt đầu đến giờ ăn trưa. By the time the break happened at noon, I was done. I had listened to 6 people. I said to myself, if those people can be successful, I can be successful at this. Tới giờ nghỉ trưa quý vị là nghe xong rồi. Tôi nghĩ thế này, nếu mà 6 người đó mà thành công như vậy thì chắc chắn tôi cũng thành công. The entire afternoon of the session, I wasn't even listening to the speakers. Cái chương trình buổi chiều quý vị, tôi cũng không nghe, không tập trung nghe người nói chuyện. I was writing down names of people. Và buổi chiều đó tôi ngồi tôi viết ra tên của người ta. Name after name after name. Hết cái tên này đến cái tên khác. I wrote down about 300 names that afternoon. Tôi viết ra khoảng 300 cái tên. In the evening, I got on the airplane. I flew back to my home in Utah. Và buổi tối hôm đó thì tôi lên máy bay và bay ngược lại về Utah. When I walked in the door, my wife said, "So, how was your day?" Và khi mà tôi bước vào nhà thì vợ hỏi anh ơi ngày hôm nay thế nào? She said, "What do you think? Hôm nay anh nên nghĩ như thế nào? Do you think that we should do New Skin?" Anh có nghĩ là tụi mình nên làm Nuskin không? I showed her my list of names. Tôi đưa ra cho cô xem cái danh sách tên mà tôi vừa viết xuống á. She knew what my decision was. Và cô biết được luôn và hiểu luôn là quyết định tôi là như thế nào. And she is such an awesome wife, such an awesome partner. I'm sorry. My wife is such an amazing wife and an amazing partner. Thưa quý vị, vợ tôi là một cái người vợ rất là tuyệt vời và cũng như là người bạn đời cực kỳ hoàn hảo. She said, "I'll support you in whatever your decision is." Và cổ sẵn sàng giúp đỡ tôi và hỗ trợ gia đình.
nuôi cái đứa trẻ em kia là quyết định tôi là gì nữa chăng nữa. I said, Monday morning, you know, tomorrow's Sunday, but on Monday morning, I'm going to go after this like everything in our lives depends on being successful. Và tôi nói hôm nay là thứ Bảy, ngày mai là Chủ nhật. Sáng thứ Hai anh sẽ làm công việc này bằng mọi cách để thành công. I said, if you can take care of the children and the house, I'll make sure that I build the business for us. Việc của em là đảm bảo là giữ cái nhà thiệt là tốt, con cái thì rất là tốt, còn anh việc của anh là đi kiếm tiền của doanh nghiệp này. I had a private office, a separate room on the end of the house with its own bathroom. Thưa quý vị, trong cái nhà đó thì tôi có một cái văn phòng làm việc nhỏ nhỏ riêng tư trong đó. I told my wife, just push food under the door 3 times a day. Tôi nói với vợ này, It's fine. em nhớ một ngày đều đặn 3 lần đẩy đồ ăn vô, đóng cửa lại, còn chuyện bên trong là chuyện của anh. I said, I'll see you in 2 years. Hẹn gặp em sau 2 năm nữa. Of course I was kidding. Tất nhiên là đùa quý vị ha. But I seriously was putting in, at the very beginning, 14, 16 hours, 18 hours a day. Thưa quý vị, những thời gian đầu tôi nhớ lại là một ngày tập trung làm cái việc nuôi skin 14, 16, 18 tiếng đồng hồ một ngày. 6 days a week. 6 ngày một tuần. I don't work on Sunday. I spend Tôi không có Sunday làm việc with ngày my Chủ nhật. family. Ngày Chủ nhật là ngày đi nhà thờ. But the rest of the time, talking to as many people as I can talk to, as many presentations as I can do. Thời gian còn lại là nói chuyện với người ta về Nu Skin và làm thuyết trình về Nu Skin nhiều nhất trong khả năng có thể. I had enough savings to make it 6 months. Tôi có một khoản để dành đủ để sống, đủ để trang trải trong vòng 6 tháng. If I didn't make $5,000 or more within 6 months, I was going to go bankrupt. Trong vòng 6 tháng tới, nếu mà không kiếm được 5.000 đô là coi như tuyên bố phá sản được rồi. Nobody else was going to feed my children. Sẽ không có người nào nuôi con tôi. Nobody else was going to pay for my house. Sẽ không có người nào trả cái tiền nhà cho tôi. This was my job. Và đây là việc của tôi. So I had to make it happen. Và tôi phải biến nó thành hiện thực. I didn't care who said yes and I didn't care who said no. Tôi không quan tâm là người ta đồng ý nói yes hay là nói no, không quan tâm. I just knew if I talked to enough people, I would find the right people that I could build the business. Tôi chỉ biết điều rằng nếu như tôi nói đủ người thì tôi sẽ tìm ra đúng người và xây dựng cái tổ chức này. Well, by the 6th month, my check was over $8,000. Thưa quý vị, đến tháng thứ 6 thì cái tiền hoa hồng của tôi khoảng 8.000 đô. So I made enough money. I didn't go bankrupt. Có nghĩa là cái chuyện tiền tôi sống rồi. And then it just continued to work very diligently. Và cứ thế tiếp tục làm việc một cách rất công hiến. And now it's been almost 30 years. Bây giờ là khoảng 30 năm rồi quý vị. Next year will be my 30-year anniversary of joining Nu Skin. Năm sau sẽ là kỷ niệm 30 năm ngày tham gia vào Nu Skin. I've grown up in Nu Skin. Tôi lớn lên ở Nu Skin. I've spent the majority of my adult life in Nu Skin. Tôi dành phần lớn thời gian trưởng thành của tôi làm việc Nu Skin. I've traveled millions of miles on airplanes to different countries to build my business. Tôi bay hàng nghìn dặm ở trên trời qua những quốc gia khác để xây dựng doanh nghiệp Nu Skin. It has been amazing. Và đó là một trải nghiệm cực kỳ tuyệt vời. So like it says in the Bible, there's a time and a season for everything in our lives. Thưa quý vị, trong Kinh Thánh có một câu này, lúc nào cũng vậy, sẽ có thời điểm, sẽ có mùa vụ cho tất cả mọi thứ trên cuộc đời này. And my season of building my Nu Skin business is coming to an end. Và cái mùa vụ xây dựng Nu Skin của tôi cũng sắp kết thúc. It has been an amazing experience. Và đó là một trải nghiệm rất tuyệt vời. It's been very fun. Đó là một trải nghiệm rất vui. It's been very sad sometimes. Đôi khi cũng rất buồn. I've experienced the entire range of emotions that a person can experience through something like this. Tôi phải trải qua tất cả những cơn sóng của những cảm xúc của người thường có. I've met the most amazing people all over the world. Và tôi gặp rất nhiều người tuyệt vời khắp nơi toàn thế giới.
Many of them are here today on this front row. Và rất nhiều người trong số họ đang ngồi ở đây ở những hàng ghế đầu này. And you get very close to these people. Và nếu như bạn thật sự tiếp xúc với những người này, You do love your downline, like Elaine said. bạn sẽ rất yêu mến những người downline của ta như là Lisa. And so it's with a bit of a heavy heart that I wind up all this activity and say goodbye to everybody. Và phải nói rằng tôi chuẩn bị tất cả mọi cái việc để mà nói lời tạm biệt với tất cả mọi người. I paid a big price to be successful at Nu Skin. Tôi phải trả một cái giá khá đắt để thành công ở Nu Skin. Make no mistake about it, you will be required to make sacrifices to be successful that sometimes you think you shouldn't have to make. Quý vị phải nhớ này, đôi khi chúng ta làm công việc này chúng ta phải hy sinh. Những cái sự hy sinh nó lớn đến độ mà chúng ta nghĩ rằng chúng ta không nên hy sinh. And if I could correct one mistake that I think I made during my career, it was that I would have spent a little bit more time with my children, a little bit more time at home. Thưa quý vị, nếu như có một cái điều mà tôi sẽ thay đổi trong suốt cái sự nghiệp của mình, thì cái điều tôi muốn thay đổi đó chính là tôi sẽ dành nhiều thời gian hơn cho những đứa con của tôi. Luckily for you, you live in a different time than when I started Nu Skin. Nhưng mà rất may mắn là quý vị đang sống ở trong một cái thời đại rất khác so với những cái thời lúc mà tôi bắt đầu sự nghiệp Nu Skin này. When I joined Nu Skin, there was no internet. Lúc tôi làm Nu Skin đó chưa có internet. We barely had cell phones. Và chúng ta ít người có được điện thoại di động. They were huge. Cái điện thoại di động đó nó lớn như một You cành had vậy to đó. work out just to hold the thing up to your head. Mỗi lần mà lấy cái điện thoại ra nghe một phát là cầm như cả thiên hạ thì thấy hết luôn. Almost all of our phones had wires that were connected into the wall. Hầu hết cái điện thoại lúc nào cũng có dây cắm cho tường rồi đó. Many of you have never seen a phone like that. You're too young. Rồi các chị nào mà chưa bao giờ thấy cái điện thoại mà có dây cắm cho tường thì chúng ta đang quá trẻ nè. We built our business with landline telephones and fax machines. Chúng tôi xây dựng một doanh nghiệp dựa trên những cái điện thoại cố định và máy fax. That's the world that I started Nu Skin in. Đó là cái thế giới mà tôi đã khởi nghiệp Nu Skin. It required a lot more travel. Và nó đòi hỏi phải di chuyển đi lại rất nhiều. It required being there in person because there was no Zoom, there was no Skype, there was no Fuse. Thời điểm đó là thời điểm mà phải trực tiếp gặp mặt nhau, chứ làm gì có Zoom, làm gì có Skype, làm gì có Fuse. Luckily for you, you can actually be at home and you can project your image and your influence anywhere in the world. Rất may mắn là ngày hôm nay chúng ta có thể ở nhà chiếu cái hình lên máy tính và có thể ảnh hưởng đến nhiều người khác trên toàn thế giới. It's the best time ever to be part of Nu Skin. Đây là thời điểm tốt nhất để làm một phần của Nu Skin. It was a lot harder 30 years ago. 30 năm trước, công việc này khó khăn rất nhiều quý vị. So it's been a wonderful experience, and what I would like to do in the time that I have remaining tonight is to give you my last words of advice about the business. Và cái điều tuyệt vời nhất ngày hôm nay tôi muốn dành cho quý vị đó là đưa cho quý vị một lời khuyên mà tôi có thể khuyên quý vị lần cuối cùng. Some of these pieces, some of these points of advice relate to my personal beliefs. Và những cái lời khuyên này, những cái lời mà tôi chia sẻ với quý vị đây nó dựa trên cái trải nghiệm cá nhân, kinh nghiệm cá nhân của tôi. And so I'm not trying to impose my beliefs on you at all. Tôi không cố gắng là ép cái niềm tin của tôi vào quý vị. I think it's just important you understand what I believe and how I think it helped me in this business. Và tôi muốn quý vị hiểu rằng lý do vì sao tôi tin vào những điều này và những điều này đã giúp tôi trong công việc kinh doanh là như thế nào. So if I have your permission, I'll proceed. Và nếu quý vị cho phép thì tôi sẽ được phép cho quý vị lời khuyên. All right. So these are 12 things that I think are helpful, that are important, okay? Và đây là 12 cái lời khuyên mà tôi nghĩ rằng nó sẽ rất tốt cho quý vị. Okay. So number one, understand the big picture. Điều thứ nhất đó chính là
nhìn xa trông rộng, hãy nghĩ về những cái bức tranh toàn cảnh. What is the big picture of Nu Skin? Thế thì bức tranh toàn cảnh của Nu Skin là bức tranh như thế nào? Yes, we have amazing products. Thứ nhất, chúng ta có sản phẩm quá tuyệt vời. Yes, they can make you look the same 20 years from now, as Elaine proved to us tonight. Yes, they can make you look the same 20 years from now. Và chắc chắn luôn là chúng ta dùng sản phẩm này thì 20 năm sau mình soi gương, cái mặt mình cũng y chang như vậy, không thay đổi. We have an amazing company. Chúng ta có một công ty rất tuyệt vời. But the big picture of Nu Skin is different than those things. Nhưng mà bức tranh toàn cảnh của Nu Skin á, nó khác biệt những điều đó rất là nhiều. The big picture of Nu Skin is freedom. Cái bức tranh toàn cảnh mà Nu Skin cho chúng ta thực sự đó chính là sự tự do. Don't ever forget that. Đừng bao giờ quên điều đó. If Nu Skin was just another cosmetic company, another skincare company, and they sold all their products in stores, then it wouldn't be the Nu Skin we know today. Và nếu như Nu Skin chỉ đơn thuần là một công ty bán mỹ phẩm nào đó, một công ty bán dưỡng da nào đó mà có các sản phẩm trưng bày ở trên kệ, thì ngày hôm nay chúng ta đã không có những kết quả mà chúng ta đang có ngày hôm nay. The heart of Nu Skin is freedom. The fact that we have a compensation structure, the way we distribute the product through the structure allows people to achieve freedom in their lives. Cái cách thức, cái tâm điểm của Nu Skin đó chính là sự tự do. Cách thức mà chúng ta đi huấn luyện, cách thức mà chúng ta đi phát triển sản phẩm, cách thức xây dựng đội nhóm, chính là tất cả mọi thứ đều tập trung vào yếu tố đó là tự do, xây dựng một tổ chức, một doanh nghiệp cách tự do. Freedom is what drives leaders to do the work, to go through the rejection, through the tough times. Nó đòi hỏi những người lãnh đạo phải đứng lên, phải vươn lên, phải vượt qua tất cả những sóng gió để mà đạt được những cái kết quả họ mong muốn. If the reward of freedom wasn't the end result of all the pain, the work, the sacrifice, you maybe wouldn't be motivated to get all the way there. Và nếu như cái kết quả thật sự cuối cùng, cái điều cuối cùng tôi đạt được đó chính là sự tự do, thì tất cả những cái vất vả, những khó khăn, những đau đớn, những cực nhọc mà ta phải vượt qua mỗi ngày đó sẽ không là gì cả đối với kết quả này. You will have challenging times. Chúng ta sẽ có những thời điểm gặp khó khăn và thử thách. You will be discouraged at times. Sẽ có những lúc mà chúng ta cảm thấy người mình mệt mỏi và thiếu đi Some chất. days you may even want to quit this business. Đôi khi chúng ta sẽ muốn bỏ công việc này, không làm nữa. And when you think like that, stop and remember the big picture of Nu Skin. Và khi chúng ta có cái cảm giác đó, hãy dừng lại và nhìn vào cái bức tranh toàn cảnh của Nu Skin. Remember that freedom is worth it. It's worth the price to get freedom. Thưa quý vị, tự do chính là thứ xứng đáng và nó xứng đáng gấp đôi so với gì quý vị nghĩ. Tự do. So, dream big. Dream really big. Tiếp theo nữa đó là mơ ước thật lớn. Don't set little goals. You got to set big goals. Đừng có đặt những cái ước mơ của mình quá nhỏ, đặt những ước mơ của mình thật lớn. Okay? Can you change the English one for me, please? Có anh chị nào chỉnh? Okay? Good, thank you. Take the long view of the business. Thưa quý vị, hãy nhìn vào hành trình cuối cùng của cái công việc kinh doanh này, nhìn một cách thật dài ra. Many times during my Nu Skin career, I've received phone calls from a distributor who's really excited. Thưa quý vị, rất là nhiều lần trong cái công việc làm kinh doanh này đó quý vị, tôi nghe được nghe điện thoại của những người nhà phân phối, họ mới tham gia và họ rất là hưng phấn. And they'll say something like, I just sponsored the best person ever. Họ nói câu thế này là tôi vừa mới bảo trợ được người giỏi nhất thế giới. This person's going to be the biggest one ever. Cái người này sẽ là người thành công nhất trên Nu Skin luôn. We're going to be rich with this one person. Chúng ta sẽ thành công cực lớn, giàu có nếu cho họ này làm. And I take a deep breath. Sau đó tôi hít một giấc thật là sâu. And I say to them, well, we will see if this is the best person ever. Tôi nói là ok, chúng ta thử xem cái người này có phải là cái người tuyệt vời nhất chúng ta như anh nói hay không.
Time will tell if that's the best person ever. Thời gian sẽ trả lời tất cả, thời gian sẽ trả lời tất cả. Yeah? So, don't get too high and don't get too low. Tức là cảm xúc mình đừng có dâng quá cao và cũng đừng có hạ quá thấp. Learn to manage your attitude. Hãy học cái cách quản trị cái cảm xúc của mình, cái thái độ của mình. Learn to manage your energy. Hãy học cái cách quản trị nguồn năng lượng của mình. Don't get too attached to brand new people that talk a big game. Đừng có gắn kết quá nhiều với những người nào mà gọi là nổ đó quý vị, mới tham gia vô nói rất là nhiều, nổ banh nhà lầu luôn. Talk is cheap. Vì nhớ ha, ở đây ha, nổ với chém gió mà là mấy thứ rất là rẻ tiền. All that matters is action. Cái điều quan trọng nhất là hãy xem cách họ hành động, cách họ làm việc. Consistent, long-term action. Hãy nhìn cái cách họ làm việc có kiên trì đều đặn, có dài lâu hay không. And then we'll see if they'll be the best person ever. Và đó thì xem là liệu những cái điều đó có khiến họ trở thành những người giỏi nhất trong nhóm của ta hay không. Remember this point. Hãy nhớ yếu tố này, hãy nhớ cái điểm này. Your success in Nu Skin will never be based on one person alone. Cái sự thành công của quý vị ở Nu Skin á, nó không phụ thuộc vào bất kỳ một người nào trong nhóm của mình. Your success will be made up of many people over a long period of time. Sự thành công của chúng ta sẽ được tạo lên bởi rất nhiều người trong một khoảng thời gian dài. Okay, so take the long view. Chính vì vậy chúng ta hãy nhìn thật xa, nhìn xa trong rộng của quý vị. Have you made the decision that you're going to be involved in Nu Skin for the rest of your life? Và chúng ta hãy đưa ra quyết định rằng chúng ta sẽ tham gia và làm việc với Nu Skin từ giờ đến suốt cuộc đời của mình. Have you? Chúng ta làm chưa? Chúng ta đã từng đưa ra quyết định như vậy chưa? We'll see. Để coi. Để coi. The rest of your life is a long time. Một số người làm đây cũng khá lâu mà. So we'll see if you really are committed. We'll see if you really stick with it through ups and downs. Thử xem là quý vị có tiếp tục chặng đường không? Quý vị tiếp tục trụ lại trong suốt những khoảng thời gian mà lên và xuống hay không? Remember, talk is cheap. Hãy nhớ, chém gió là rẻ tiền. Action is what counts. Hành động mới là quan trọng. Okay. They need to keep up on the English version, guys. You're back one slide. Các bạn nhớ để ý cái slide tiếng Anh và tiếng Việt nó phải sync với nhau ha. Nó phải tương đồng với nhau. Next one. Next one. Okay? All right. All right, so this next one then. Be patient with yourself. Tiếp theo nữa là hãy kiên trì với bản thân của mình, hãy kiên nhẫn với bản thân của mình. I remember many times when I would do a presentation and feel like I did not do a good enough job. Thưa quý vị, rất là nhiều lần tôi đã làm những buổi thuyết trình mà sau khi làm xong tôi cảm giác rằng là mình làm cái buổi thuyết trình này không có hay. I leave the presentation and I would think to myself, I should have said this instead of what I said. Khi mà rời cái buổi thuyết trình đó tôi nghĩ là hồi nãy mình phải nói cái đó đó chứ không phải cái điều mình nói. Or I should have had a better answer for their question. Hoặc là hồi nãy trả lời như là không có được, phải trả lời như vậy mới đúng nè. It's good to analyze what you're doing so that you can improve. That's all good. Chúng ta nhìn nhận lại kết quả làm việc của mình, chúng ta phân tích nó để mà lần làm việc tiếp theo chúng ta làm việc tốt hơn, đó là điều rất tốt, đó là điều nên làm. But don't speak negatively to yourself. Nhưng mà đừng bao giờ nói tiêu cực với bản thân của mình. We are our own worst critic. We're harder on ourselves than anybody else is. Thưa quý vị, bản thân chúng ta là cái người khó khăn nhất của chính bản thân mình hơn bất kỳ những người khác. And it will make a really big difference if you talk positively to yourself. Điều này sẽ tạo ra khoảng cách rất lớn, một sự khác biệt rất lớn nếu như chúng ta là người nói chuyện tích cực cho bản thân của mình. I live near the mountains in Utah. Tôi sống ở trên núi ở Utah, thưa quý vị. And I love to ride my road bike, my bicycle. Và tôi thích đạp cái xe đạp thể thao của mình. And I have a very challenging canyon that I ride this bike up this canyon in the morning, and I'm timing myself. I'm competing against myself. Thì tôi có một cái hẻm núi mà phải nói là một cái sự thử thách. Tôi một ngày phải đi qua cái khu vực đó, cái hẻm đó, và cái thời gian mình là phải đạp trong khoảng thời gian như vậy thôi.
At the top of this ride, there's a place where you can pull off the road, and there's a beautiful waterfall with a bridge next to the waterfall. Quý vị, ở trên đỉnh cái chỗ đó quý vị là cái nơi rất là đẹp, cảnh rất là đẹp. Chúng ta có thể dừng xe đạp lại, có một cái thác nước và có một cái cầu đi qua cái thác nước đó, cảnh vật rất đẹp. The water is cascading, is splashing as it comes over this waterfall, and you're standing on the bridge, and the water is misting you. It's like a white mist coming off the waterfall. Thưa quý vị, thác nước quý vị nó chảy xuống dưới trong cái dốc đó, xong rồi mình đứng ở trên cầu đó, thì những cái giọt nước nó mới làm như mình tạo sương đó, bắn lên mặt mình, cảm giác rất là sảng khoái. It feels incredible after a really hard workout. Thưa quý vị, cảm giác rất là tuyệt vời nếu mình đạp một cái chặng đường rất là xa lên trên đó và được tưởng tượng. I get off my bike on the bridge. Tôi đẩy cái xe ở kế bên cái cầu. I start stretching a little bit. Tôi bắt đầu stretch chút xíu. And then I put both hands in the air. And I go, yes! Và sau đó tôi đưa hai tay lên và la yes! And I say to myself, you are awesome! Và tôi nói với thân của mình rằng là Nathan, mày quá ngầu. You can do anything if you put your mind to it. Mình có thể làm được tất cả mọi thứ nếu mình tập trung vào đó. Now that seems a little strange. Thưa quý vị, điều này có gì hết chúng ta điều gì mà? Yeah? Don't you find that a little weird? Chắc này bị thần kinh. I kind of look around sometimes before I do it. Make sure nobody else is watching. Đôi khi phải nhìn qua, nhìn lại, tới nhìn lui coi thử có ai nhìn mình không. But that's important self-talk. Như quý vị, cái đoạn, cái giây phút mà độc thoại quan trọng đó quý vị. Telling yourself that you're powerful. Cái giây phút độc thoại đó nói chúng ta rằng chúng ta rất mạnh Telling mẽ. yourself that you can accomplish anything if you put your mind to it. Chúng ta sẽ làm được tất cả mọi thứ nếu tập trung tư duy vào đó. Believing in your ability to create something great. Chúng ta tin vào khả năng chúng ta sẽ tạo được những điều vĩ đại. It's not very often that very many other people will give you that kind of positive compliment, right? Thưa quý vị, cuộc đời này không phải chúng ta có nhiều cơ hội để được người khác cho chúng ta những cái câu khích lệ như vậy. Đồng ý không ạ? And you certainly need to give it to yourself. Và chúng ta rất cần khích lệ chúng ta bằng những câu giống như vậy. When you're out there recruiting, it's tough. Khi mà chúng ta đi ra ngoài kia tuyển dụng đó quý vị, khó lắm. You get told no a lot. Chúng ta bị từ chối rất nhiều lần. If you're doing a lot of recruiting. Nếu như mình ra ngoài mình làm nhiều buổi tuyển dụng ha, mà nếu không làm không thì không từ chối rồi. And all that rejection can drain your energy. Và tất cả những cái lời từ chối đó nó sẽ hút năng lượng của chúng ta đi. And sometimes you feel like it's you against the world. Đôi khi mình có cảm giác là mình giận cả thế giới. And you have to guard your attitude. You got to protect your attitude. Và chúng ta phải bảo vệ cái thái độ của mình, bảo vệ. And realize that the faster you recruit, the more you recruit, the better you're going to get. Và chúng ta sẽ nhận thấy rằng là chúng ta ra ngoài tuyển dụng càng nhanh, càng nhiều thì cái kỹ năng tuyển dụng chúng ta càng phát triển. And if you're positive with yourself and you love yourself, it'll happen faster. Và nếu như là tích cực với bản thân của mình thì cái việc chúng ta thành công nó còn nhanh hơn nữa. Okay. Be willing to sacrifice. Be willing to give up some things that you think you want right now. Sẵn sàng hy sinh, sẵn sàng bỏ qua những cái thứ gì đó mà chúng ta nghĩ rằng chúng ta cần lúc này. You have to learn to delay the gratification. Chúng ta phải học cái cách là trì hoãn cái sự ham muốn mình. We live in a world today where we want everything right now. Chúng ta sống trong thế giới mà chúng ta muốn tất cả mọi cái đều phải tức thời hết quý vị. Yeah, we get impatient. Chúng ta If we can't receive an email in about 2 seconds. Chúng ta trong cái thế giới mà chúng ta cảm giác là mọi thứ mình đều mất kiên nhẫn. Nếu mà không nhận được email sau 3 giây nói chuyện thì bắt đầu khó chịu rồi. So we live in a world that says you can have it all today. Chúng ta sống thế giới mà cái thông điệp thế giới này rằng là chúng ta sẽ có tất cả mọi cái ngay ngày hôm nay. You can't have it all today. Quý vị nhớ rằng chúng ta sẽ không bao giờ có tất cả mọi thứ ngay ngày hôm nay được. You are going to have to give up some things in your life so that you can make time to build your future in New Skin. Chúng ta phải học cái cách hy sinh một vài cái thứ gì đó trong cuộc sống của mình để dành thời gian xây dựng cho tương lai của mình. No more television.
sẽ không có tivi nha. Television is a complete waste of time. Xem tivi là phí thời gian. Do you want to build a future or do you want to watch television? Bạn muốn một tương lai tươi sáng hay là muốn ngồi coi tivi? Remember, there's no PV in TV. Hãy nhớ là trong chữ PV không có chữ tivi trong đó. I watch television for 3 minutes a day. Một ngày tôi xem tivi 3 phút. I watch television from 10:18 in the evening until 10:21 in the evening. Buổi tối tôi xem tivi từ lúc 10 giờ 18 phút cho đến lúc 10 giờ 21 phút tối. This is during the evening news broadcast. Đó là trong giai đoạn buổi tối họ đăng tin buổi tối đó quý vị. And the reason I only watch TV for 3 minutes is because those 3 minutes are when they talk about the weather. Thưa quý vị, cái lý do mà tôi xem 3 phút đó là bởi vì 3 phút đó TV nó nói về dự báo thời tiết ngày mai. Yeah. And the weather is the only part of the news that talks about the future. Và quý vị nhớ ha, dự báo thời tiết là cái điều duy nhất trong TV họ nói về tương lai. Everything else in the news is about the past. It's Còn mấy history. cái It's already happened. Còn mấy cái thứ khác đó quý vị là chuyện quá khứ rồi, chuyện xảy ra rồi. There's nothing I can do to change. Nó xảy ra rồi, It's không already có làm được happened. gì nữa mà không thể đổi được gì hết. So always be looking forward. Hãy luôn nhìn về phía trước, nhìn về tương lai. Okay? Be willing to make the sacrifice. Sometimes that sacrifice are friends that are not focused like you are focused. Thưa quý vị, đôi khi sự hy sinh đó là những người bạn mà họ không tập trung vào những gì mà bạn đang tập trung. I heard an important truth probably 20 years ago, and I learned this and I taught it to my children. Thưa quý vị, tôi đã nghe về một cái sự thật rất là quan trọng khoảng 20 năm trước mà tôi đã dạy điều này cho con cái của tôi. And the truth is this. You will become the average of your 5 closest friends. Cái sự thật thế này, đó chính là bạn sẽ trở thành cái trung bình cộng của 5 người bạn thân nhất của bạn. You will think like them, you will act like them. Bạn sẽ suy nghĩ giống như họ, bạn sẽ hành động giống như họ. You'll probably even dress like them. Đôi khi bạn còn ăn mặc giống như họ nữa. You might get the same haircut that they have. Đôi khi là mình còn đi cắt cùng một kiểu tóc giống như họ nữa. And you'll talk like them. Đôi khi mình còn nói chuyện giống y chang họ luôn. And that will become your reality. Và đó là cái sự thật của chúng ta. You got to be careful. Chúng ta phải thật thận trọng quý vị nha. Okay? You got to be surrounding yourself with people that are focused on the future. Chúng ta phải tập trung bản thân ta, hãy lại gần tiếp xúc với những người mà họ luôn tập trung phát triển xây dựng tương lai. People that have goals in their life. They have Những người goals. mà có mục đích trong cuộc đời của họ. People that have dreams. Những người có ước mơ trong cuộc đời của họ. People that are motivated people. Những người mà truyền cảm hứng, động lực cho người khác. You need to surround yourself with those kind of people. Chúng ta phải tiếp xúc với những người giống như vậy. Because they will stretch your thinking. They will change your future. Bởi vì họ sẽ kéo giãn suy nghĩ chúng ta, họ sẽ làm ta suy nghĩ một cách lớn hơn, họ sẽ thay đổi tương lai của chúng ta. All of you parents and grandparents that are here, Ở đây có teach this to your children. ở đây quý vị nào mà chúng ta là bố, là mẹ, là ông nội, bà nội, ông ngoại, bà ngoại, chúng ta hãy dạy điều này cho If con you cháu can của mình. teach your children to select good friends that will have a bigger influence on their future than maybe even you can have. Và quý vị phải tin một điều thế này, đó là nếu như chúng ta dạy con cháu của mình biết cách chọn bạn mà chơi đó, thì chắc chắn trong tương lai nó sẽ có sự ảnh hưởng rất lớn cuộc đời của nó, đôi khi ảnh hưởng cuộc đời của mình luôn. All of the friends that I used to hang out with before Nu Skin, I don't hang out with them anymore. Những người bạn mà tôi thường đi chơi với họ trước khi làm Nu Skin đó, bây giờ không có chơi nữa. There just isn't time for them anymore. Bởi vì không có cái thời gian để mà đi chơi với họ nữa. I don't have time to waste the way that they waste time. Tôi không có nhiều thời gian để mà hoang phí như cách họ hoang phí thời gian. And so I'm surrounded now with these amazing
friends in New Skin all over the world that are like-minded, that are moving forward in their lives. Và xung quanh tôi hiện giờ tất cả những người rất là tuyệt vời, những đồng đội đang làm New Skin ở khắp nơi toàn thế giới. So, give up the friends that are holding you back. Hãy bỏ qua cái hy sinh những người bạn nào mà đang cản bước tiến của bạn. Give up television. Hãy hy sinh TV của mình. Okay? You know, give up things that consume your time, that waste your time. Hãy bỏ đi những cái thứ nào mà làm phí thời gian của chúng ta, làm tốn kém quá nhiều thời gian của chúng ta. Especially social media. Đặc biệt đó chính là mạng xã hội. It's very easy to deceive ourselves that we're actually building our New Skin business or that we're recruiting, but we get sucked into all kinds of social media feeds and conversations and reading things and listening to things that have nothing to do with New Skin. Thưa quý vị, đôi khi chúng ta bị lầm tưởng thế này, đó là em đang lên mạng xã hội để em tuyển dụng làm New Skin đó, nhưng bật màn hình ra toàn là xem ba cái new feed, xem ba cái tào lao cái đao, xem ba cái phim ảnh của bạn. It's all about recruiting. Tất cả đều nằm ở chỗ là tuyển dụng. If you're not recruiting all the time, then you're wasting time. Nếu như bây giờ mình không tuyển dụng, có nghĩa mình đang phí thời gian. Okay, go to the next one here. Yes, there we go. Okay, thank you. All right, so this is something that you may not understand, but I'm going to explain it to you because I think it's important. Thưa quý vị, đây là một cái điều mà tôi nghĩ là có thể một số quý vị ở đây sẽ không hiểu, nhưng mà tôi sẽ tìm cách để mà giải thích cho quý vị một cách rõ ràng nhất để quý vị hiểu điều này. When it comes to religion, in Christianity, there's this concept of paying tithing. Thưa quý vị, khi mà mình nói về một cái yếu tố đó là tôn giáo đó, khi nói về đạo công giáo hay là những người mà theo thờ Chúa đó quý vị, thì có một cái tư tưởng đó chính là tithing. Tithing có nghĩa là đóng tiền thập phân quý vị. And what that means is that you donate or you give away 10% of your income to good things. Đóng tiền thập phân nghĩa thế này, đó là chúng ta sẽ dành ra, trích ra 10% những cái tiền chúng ta kiếm được để chúng ta có thể làm cái việc thiện, chúng ta có thể cho đi, chúng ta có thể làm từ thiện. And part of my beliefs are there's a promise from God that if you'll give back, if you'll give 10%, then you'll receive again much more than you ever gave away. Và cái niềm tin của tôi là thế này quý vị, là trong cái tôn giáo của tôi niềm tin thế này, là nếu như tôi làm từ thiện 10%, cho đi 10%, thì cái tôi nhận được á, nó sẽ nhiều hơn gấp trăm, gấp nghìn lần cái 10% mà tôi cho đi. Some people call it karma. Một số người gọi nó cái này là nhân quả. You know, you put good things out on the water and good things will come back to you. Có nghĩa là mình gieo nhân nào, mình gặt quả nấy. Mình làm điều tốt thì mình sẽ nhận được kết quả tốt. I believe in this law of the universe. I believe in it. Và tôi cũng tin vào cái luật này, định nghĩa này của vũ trụ. If you do good to other people, good things will come back to you. Nếu chúng ta làm điều tốt cho người khác thì chắc chắn là những cái điều tốt đẹp hơn sẽ đến với chúng ta. Tôi tin điều này. And as you become successful, và khi mà chúng ta thành công hơn nữa, as you become successful in New Skin and you're making a lot of money, và khi chúng ta thành công hơn nữa New Skin này, và chúng ta kiếm được rất nhiều tiền hơn nữa ở công việc kinh doanh này, make sure you find a way to give back, to donate to other good causes. Hãy tìm cái cách mà chúng ta có thể cho đi, làm từ thiện vào những cái tổ chức từ thiện nào đó họ có làm những việc ý nghĩa ở xã hội. And I'll promise you that if you'll do this, you'll be blessed. You'll receive blessings in a way that you can't understand today. Và tôi tin điều này và tôi biết muốn quý vị hiểu rằng cái này là khi chúng ta làm một cái điều gì đó tốt, một cái điều gì đó mà mang chất là tốt đẹp cho người khác, thì chúng ta sẽ nhận được những cái phước lành, những cái ân tứ. Mà những cái phước lành, những ân tứ này nó còn lớn hơn và nó sẽ rất khó để chúng ta có thể hiểu được những cái kết quả từ những cái việc làm từ thiện của chúng ta đang làm. And the good part of this is that you can try it, you can experiment, try it and see what happens. Và cái điều tuyệt vời nữa là chúng ta có thể thử nghiệm xem
thử xem là liệu điều chúng ta làm từ thiện đó nó có kết quả như là tôi nói hay không. Okay, next one. Tiếp theo. All right. When you are becoming a leader in this business, you have to learn to lead by example. Và khi chúng ta trở thành người lãnh đạo ở trong cái công việc kinh doanh này, cái chúng ta cần phải làm đó chính là đầu tấm gương của việc lãnh đạo. This means that you are willing to do more than you ask anybody in your downline to do. Có nghĩa là bạn phải làm nhiều hơn cái việc mà bạn yêu cầu downline của mình, tuyến dưới của mình làm. You're willing to recruit more people. Bạn phải sẵn sàng bảo trợ nhiều người hơn, tuyển dụng nhiều người hơn. You're willing to do more presentations. Bạn phải thuyết trình nhiều hơn. You're willing to enroll more distributors. Bạn phải sẵn sàng ra ngoài bảo trợ thêm nhiều nhà phân phối hơn. You're willing to make more calls. Bạn phải sẵn sàng gọi nhiều cuộc điện thoại hơn. And you're willing to fly more miles to see your downline. Phải sẵn sàng để bay xa hơn, đi xa hơn để hỗ trợ cho downline của mình. In the world of Nu Skin, you only gain respect from your downline because they see you leading the charge. Thưa quý vị, ở trong thế giới Nu Skin này chúng ta có thể nhận được cái sự tôn trọng của tuyến dưới chúng ta chỉ khi nào họ nhìn thấy chúng ta làm việc siêng năng, cần mẫn, chăm chỉ hơn họ. Unlike government or business where leadership titles are bestowed upon people, Nu Skin is different. Thưa quý vị, không giống như là ở trong những cái bộ phận công việc quản lý, chính phủ, doanh nghiệp hay là truyền thống gì đó, khi một chức danh được đưa và gán cho một ai đó. In Nu Skin, you have to earn your title. Ở Nu Skin, để có được chức danh, để có được cái vị trí, chúng ta phải nỗ lực cho nó. And there are no shortcuts. Và sẽ không có cái gì gọi là đường tắt ở đây quý vị nha. You have to do the work. Chúng ta phải làm việc. Right? So be willing to really work and really work hard and lead by example. Và hãy sẵn sàng cho cái việc là làm việc thật siêng năng, thật chăm chỉ và là một tấm gương cho hệ thống mình noi theo. Okay. Be respectful. Tiếp theo nữa là phải có thái độ tôn trọng. This business is a long-term business. Công việc kinh doanh này là công việc kinh doanh lâu dài. If you've made the decision that you're going to be involved in Nu Skin for the rest of your life, then that's a long time, right? Nếu quý vị quyết định rằng là mình sẽ làm Nu Skin từ giờ đến cuối đời của mình thì nghe nó hơi dài ha. When you're recruiting people that may be very rude to you, very ignorant to you, đôi khi they offend you, they're so rude. Đôi khi chúng ta ra ngoài chúng ta tuyển dụng quý vị, chúng ta bảo trợ ai đó, nó sẽ gặp một số đối tượng họ sẽ rất là dùng từ là hỗn xược, họ sẽ rất là khó chịu, họ sẽ dùng những từ rất là nặng nề, họ nói chuyện với chúng ta. Do not step down to their level. Đừng có đặt mình ngang hàng với họ. Stay on the professional level. Hãy giữ mình ở vị trí chuyên nghiệp nhất. Sometimes you want to scream at people. Đôi khi là muốn hét vô mặt thằng đó, chửi nó. Sometimes you want to tell them how stupid they are. Đôi khi muốn nhìn thẳng vô mặt nó nói câu mày là thằng ngu. Sometimes you want to rip their head off. Đôi khi là muốn đứng dậy giải nó vài cái bàn tay. I used to do that sometimes to people, unfortunately. Thực ra cuộc đời tôi cũng làm điều đó vài lần. But what happens if you are in this business long enough is you sometimes meet the same people. Thưa quý vị, nhưng mà trong công việc kinh doanh này, thưa quý vị, nếu chúng ta ở đủ lâu đó, đôi khi chúng ta sẽ gặp lại cái con người đó. It might be 2 years later, it might be 5 years later. Có thể là 2 năm sau, 5 năm sau đó. And if they tell you no the first time, that just means no today. It doesn't mean no in the future. Thưa quý vị, thì nếu như ngày xưa họ nói với mình là họ nói không, họ từ chối mình đó, ngày hôm nay cũng có thể họ nói không, họ từ chối mình đó, nhưng không có nghĩa là tương lai họ sẽ từ chối mình, đồng ý không ạ? Nu Skin is a process of building relationships. Thưa quý vị, hãy nghĩ Nu Skin là một cái quá trình để mà xây dựng cái mối quan hệ. And so you never want to burn any bridges with anybody, right? Thành thử ra mình không bao giờ muốn gặp ai mà gặp xong mình đốt cầu liền, đúng không ạ? Tức là không gặp họ nữa. Yeah, you want to be respectful and say that's okay, I get it. If it's not the right time today, that's okay. Tức là mình có thái độ rất là tôn trọng, nó là ok, không sao hết. Bây giờ mình chưa sẵn sàng thì không sao hết. Tương lai mình nói tiếp. And then you simply say,
would you mind if I call you back in 6 months just to give you a report on how I'm doing in my business? Mình có thể hỏi một câu rất là thế này: thế thì anh có phiền không nếu mà 6 tháng sau tôi lại gọi điện thoại với anh nữa, mình lại ra ngoài uống cà phê, tôi sẽ kể cho anh nghe là sự thành công tôi như thế nào, công việc kinh doanh tôi đã làm sao? What do you think most people say? Nếu mình hỏi câu đó, người ta sẽ lời thế nào? Hầu hết người ta sẽ nói thế nào ạ? Most people say, oh yeah, that'll be fine, sure. Go ahead and give me a call in 6 months. Ít ra họ nói câu này, họ cúp điện thoại cho lẹ, là ok, được, sao đâu, không? Then they hang up the phone and they forget about you. Sau đó họ tắt máy, cúp máy và hoàn toàn không nhớ gì bạn hết. Imagine their surprise in 6 months to the day when you call them back. Hãy tưởng tượng 6 tháng sau mình gọi điện thoại cho họ thì cái gương mặt ngạc nhiên trên mặt họ sẽ như thế nào? And you say, hello, it's Nathan. You might not remember, but we spoke 6 months ago today. Alo, mình là Nathan nè. Có thể anh sẽ không nhớ mình đâu, nhưng mà 6 tháng trước tụi mình nói chuyện với nhau rồi đó. I told you about my new skin business, and at the time, the timing wasn't right for you. Và tôi nói với anh về công việc Nu Skin, nhưng mà đó có thể là thời điểm không đúng đối với anh. So I just wanted to check back with you and give you a report that I've progressed in the business. I just got back from an amazing free trip that the company paid for. My income is rising, my business is growing, and I thought I would see if it's a better time for you. Và tôi muốn nói với anh thế này, đó là tôi vừa mới đi một cái chuyến đi miễn phí 3 ngày với lại công ty. Thu nhập thì cũng tăng lên rất là nhiều và công việc thì cũng rất là thuận lợi. Thì tôi nghĩ đây là thời điểm rất tốt cho anh rồi, đúng không ạ? Now, it maybe it's still not the right time for them. Đôi khi mình nói như vậy nhưng cũng không phải thời điểm tốt cho quý vị. But what does that person now think about you? Nhưng mà cái quan trọng là cái người đó đang nghĩ gì về bạn? Professional. Thứ nhất, chuyên nghiệp. Follow through. Theo sát, không bỏ rơi. They do what they say they're going to do. Nói là làm, nói gọi là gọi liền. Organized. Một người có tổ chức. Right? Going someplace in their life. Và đang đạt được một cái điểm nào đó ở trong cuộc đời của họ. Yeah. And maybe you say, okay, it's not the right time still, that's okay. I'll check back with you in 6 more months. Cái nói này, ok, bây giờ vẫn chưa phải thời điểm đúng, không sao hết. Bây giờ 6 tháng sau tôi lại cho anh được không? You keep calling them back every 6 months until they say, I am never going to do your business, please do not ever call me again. Mình cứ vậy liên tục quý vị ạ, cứ 6 tháng mình gọi một lần, cứ 6 tháng gọi một lần. Chứ lúc nào họ nói mình câu này, dạ con lại ba đừng có gọi với con, để con không làm Nu Skin đâu. Because sometimes they say, I'm ready to do this. Well, that's good. Thank you very much. I'm ready now. Thưa quý vị ạ, nhưng mà bạn sẽ rất ngạc nhiên nè, đôi khi mà sẽ nói thế này, tôi sẵn sàng rồi, tôi muốn làm rồi đó. I'll tell you one story. Tôi kể bạn em một câu chuyện nha. I met a person who was involved in a different network marketing company. Tôi gặp một anh bạn, anh làm một công ty kinh doanh network marketing khác trước đây. I tried to recruit this person and they said, no, I'm happy where I'm at with my current company. Mình tìm cách để mà bảo trợ vào doanh nghiệp này và nói rằng tôi làm công việc này hay lắm rồi, thu nhập tốt rồi, tôi không làm đâu. 2 years went by. 2 năm trôi qua. I meet the same person again at my children's school. Tôi gặp lại người đàn ông đó ở cái trường học của con tôi đó. My children are going to a private school and he's sending his children to the same private school. Con tôi đi học cái trường tư, con anh cũng học cái trường tư. And we meet and we talk again. Tôi gặp nhau và tôi lại nói chuyện với nhau lần nữa. And I see him there maybe 5 times that year. We keep talking. Và trong cái năm đó tôi gặp anh khoảng 5 lần, tụi tôi nói chuyện liên tục với nhau, nói chuyện nhiều lần với nhau. The next summer we actually went on a vacation together with his family and my family. Và cái mùa hè năm đó thì tôi với ảnh, hai gia đình cùng nhau đi du lịch với nhau. And we keep talking. Và chúng tôi tiếp tục nói chuyện. And then we got the biophotonic scanner. Và he bought. Do you guys have the scanner here? Yeah. Cái thời điểm mà họ có cái máy photonic scanner đó quý vị. Yeah, we got the scanner, okay? Đúng không? Khi đó cái máy scanner thì mình phải scan đúng không? And I said to him, I want to scan you and see where your score is.
Tôi nói là bây giờ anh có phiền không, nói với tôi scan anh để coi thử cái điểm mà chất chống oxy hóa của anh như thế nào. Còn nhớ lại. His score came out 24,000. I'm sorry. His score was 24,000. Cái điểm của anh là 24.000. I put my hand on the scanner, Tôi đặt cái tay lên cái máy scan. my score was 48,000. Cái máy scan lên là 48.000. And I said to him, I guess the supplements in your company don't work as good as the supplements in our company. Tôi nhìn anh nói là cái máy scan này nó nói rằng là cái dinh dưỡng mà anh bán đó nó không tốt bằng cái dinh dưỡng tôi bán. And I said to him, it appears that you're half the man that I am. Can you translate that? I said, it appears that you are half the man that I am. Hay nói cách khác có nghĩa là sức khỏe của anh bằng nửa của tôi. He's 24,000, I'm 48,000. Ông 24.000, tôi 48.000 mà. That really made him mad. Điều này làm cho anh giận ghê lắm. But it recruited him. It recruited him. And he Anh giận cái độ mà anh tự đi về anh bảo trợ anh làm nuôi skin luôn. He joined. It took me 5 years. Thưa quý vị, tốn tôi 5 năm. 5 years from my first approach to that man. 5 năm kể từ cái lần đầu tiên tiếp xúc của người đàn ông đó. That person joined the business, created a huge team in Nu Skin. Cái người đàn ông đó tham gia vào doanh nghiệp này và tạo ra một tổ chức cực kỳ lớn, khổng lồ ở Nu Skin. His name is Lon Wardrop. Và tên ông là Lon Wardrop. And I've made more than $10 million from that one recruit. Và với một cái sự bảo trợ như vậy, tôi kiếm được hơn 10 triệu đô từ cái nhánh đó. Was it worth it to spend 5 years? Thế bỏ ra 5 năm có xứng đáng không ạ? Yeah, because it's 10 million and counting. It keeps getting bigger every month, right? Cái hấp dẫn nữa là 10 triệu đô nó cứ lớn hoài vậy đó. So be respectful. Chính vì vậy chúng ta hãy tôn trọng. It's about relationships. Và quan trọng nhất là mối quan hệ quý vị nha. Okay? You never know when you're going to meet the same person again. Chúng ta sẽ không bao giờ biết được rằng là cái lần tiếp theo mình gặp cái người đàn ông đó là người nào là khi nào đâu. And eventually we get them all. Và một ngày đó chúng ta sẽ tuyển không chịu một ai. If you're persistent, eventually you get the best ones all the time, right? Kiên trì đều đặn là quý vị. Okay, do the business every day. Làm công việc kinh doanh này mỗi ngày. Like any business, Nu Skin has a certain set of skills that you need to acquire. Thưa quý vị, cũng như bất kể công việc nào khác ở Nu Skin này chúng ta đòi hỏi phải có một vài cái kỹ năng trong công việc. The most important skill that you must become a master at in Nu Skin is the skill of recruiting. Và cái kỹ năng mà chúng ta phải trở thành bậc thầy ở doanh nghiệp Nu Skin này đó chính là bảo trợ kỹ năng tuyển dụng. It's the skill of getting into conversations with people. Là kỹ năng mà chúng ta phải biết tạo ra cuộc hội thoại với khách hàng như thế nào. It's learning how to speak with anybody, any place, anytime. Và cái việc học hỏi này nó phải được liên tục và nó áp dụng tất cả mọi công việc ở bất kỳ nơi nào trên thế giới. It doesn't mean that you will recruit every person you talk to. Và điều đó nghĩa là không phải gặp người nào rồi cũng bảo trợ ra họ, cũng tuyển dụng họ. Some people you start to talk to them and they're negative, and they're not the kind of person you want to have to spend time with. Đôi khi chúng ta gặp một số người quý vị, mình muốn tuyển dụng họ thì cuối cùng họ là người rất là tiêu cực và mình không muốn dành thời gian với người tiêu cực như vậy. So you don't recruit them. You don't even offer them the opportunity. Gặp những người như vậy đừng bao giờ nói Nu Skin với họ ha, đừng cho họ gọi Nu Skin. If you can get really good at the words that you use to create interest in people's minds. Nếu chúng ta sử dụng ngôn từ của chúng ta một cách xuất sắc đến độ có thể tạo được cái sự hưng phấn và tò mò trong tâm trí người khác. If you can get really good at answering their questions about Nu Skin, overcoming their objections. Và chúng ta nếu rất giỏi trong cái việc là chúng ta sẽ trả lời cho họ vượt qua những cái phản biện của họ, những cái khó khăn, những cái trở ngại của họ. There's only 4 objections. Chỉ có 4 cái thứ mà làm trở ngại nhất đối với họ thôi quý vị.
Only 4. Chỉ có 4 cái loại từ chối mà họ thường hay nói với mình And thôi. if you know the answers to these 4, then you can handle anybody. Nếu như bạn biết 4 câu trả lời cho 4 cái sự từ chối này thì mình hãy vượt qua tất cả mọi khó khăn. I don't have time. Thứ nhất, tôi không có thời gian. I don't have money. Tôi không có tiền. I don't like sales. Tôi không thích đi bán hàng. And I hate network marketing. Và tôi ghét đa cấp. That's it. 4 cái. Once you have the answer to those 4 questions, you got the answers for all of them. Khi mà chúng ta có được câu trả lời cho 4 cái câu hỏi này, chúng ta hãy trả lời giải quyết tất cả mọi vấn đề. How do you become a master recruiter? Thế làm cái nào ta thành một chuyên gia, một bậc thầy trong việc là bảo trợ tuyển dụng? How do you become a master at overcoming people's objections? Làm cách nào nó là một bậc thầy trong cái việc là trả lời hết tất cả những khó khăn và thử thách của khách hàng? Practice. Thông qua việc luyện tập. You have to do it over and over and over again. Bằng cách là cứ làm đi làm lại, làm đi làm lại, làm đi làm lại cái việc đó. And you have to do it every day. Và phải làm cái việc đó mỗi ngày. You can't say to yourself, I do my new skin business on the weekend. I don't ever do it during the weekdays. Đừng bao giờ nói này là em làm new skin là em thường làm cuối tuần thôi, chứ còn trong tuần em không làm. If all you do is recruit people one day a week, it's not enough. Nếu như một ngày bảo trợ được một người hay là một tuần bảo trợ được một người là chưa đủ. And it's not only not enough people you're talking to, it's not enough practice. Và nếu như mình nói không đủ số người thì có nghĩa là mình luyện tập không đủ số lần. When you recruit somebody and you get told no, I'm not interested. Khi chúng ta bảo trợ một ai đó, mình tuyển dụng ai đó mà người ta nói rằng là không, tôi không quan tâm, then you can immediately hang up the phone or you can move away from that recruiting approach and ask yourself, how could I have done that better? What could I have said differently? và nếu như ai từ chối mình thì mình sẽ bắt đầu mình bước ra và mình tự hỏi thân mình là trong một cuộc nói chuyện đó, trong cái buổi nói chuyện đó mình đã nói điều gì và mình nên thay thế điều đó bằng điều gì tốt hơn. You can even ask the prospect, so you're not interested, how come? What could I have said differently that would have caused you to be interested? Hoặc hỏi thẳng luôn, hỏi thẳng với khách hàng mình luôn, đó là bạn không quan tâm bởi vì lý do gì, cái điều gì mà hồi nãy giờ mình nói khiến cho bạn không quan tâm. All of this feedback will help you learn and it will make you improve your skill very quickly. Tất cả những cái sự phản hồi đó, tất cả những cái lời từ khách hàng của mình sẽ khiến cho chúng ta học hỏi được từ kinh nghiệm đó và chúng ta sẽ trở thành một người tuyển dụng tốt hơn, giỏi hơn. If you only get that feedback once a week, you're not going to improve very quickly. Nếu như mà một tuần chỉ nhận được cái lời từ chối hay là cái lời nói chuyện của khách hàng đó, một lần đó quý vị, gọi là không đủ số lần để thành công. If you get that feedback 10 times a day, every day, you're going to become a master recruiter very quickly. Nếu như một ngày mình bị 10 lần cái phản hồi giống như vậy thì chúng ta sẽ rất nhanh chóng trở thành một cái chuyên gia, một cái bậc thầy trong việc tuyển This dụng. is the most important skill that you have to acquire to be successful in New Skin. Và đó chính là cái kỹ năng quan trọng nhất chúng ta phải trang bị để thành công ở New Skin này. Okay, if you receive an email from me personally, you'll see on the bottom of the email those two words, consistency and focus. Thưa quý vị, nếu quý vị ở đây mà nhận được những cái email của tôi đó, cá nhân của tôi gửi cho quý vị đó, thì ở phía dưới email cái phần chữ ký đó quý vị sẽ đọc được 2 chữ, đó là chữ kiên trì và tập trung. Focus is a hard thing for entrepreneurs. Thưa quý vị, tập trung là một điều rất khó đối với những doanh nghiệp, những người làm doanh nhân. All of you in this room, by definition, are entrepreneurs. Thưa quý vị, ở trong tất cả chúng ta ngồi trong khán phòng này, theo định nghĩa, tất cả chúng ta đều là những doanh nhân, những doanh chủ hết. You're motivated. Chúng ta phải tự làm cho chúng ta cảm thấy hưng phấn. Your mind is open to new ideas. Chúng ta sẽ phải được thu hút bởi những ý tưởng mới. You're interested in making money. Chúng ta quan tâm và hưng phấn với việc kiếm ra tiền. So you're an entrepreneur. Chúng ta là những doanh nghiệp, những người làm doanh good. That's good and it's also bad in a way. Thưa quý vị, những cái điều đó nó tốt nhưng mà đôi khi nó cũng xấu quý vị ạ. That's good because you found new skin. Tốt bởi vì chúng ta tìm thấy cơ hội new skin. But once you're in new skin, it can become bad because you found it. Nhưng mà vấn đề nằm ở chỗ là khi mà chúng ta tham gia vào new skin rồi thì đôi khi nó sẽ không tốt vì chúng ta lại tiếp tục tìm kiếm được điều mới.
you have already found the best opportunity you will ever find in your life. Quý vị ở Nu Skin này là quý vị đã tìm thấy cái cơ hội tốt nhất trong cuộc đời của mình rồi. And you don't need to look any further. Thành thử là đừng đi ra ngoài tìm cơ hội nào khác nữa. Now entrepreneurs have two antennae on the top of their head. Thưa quý vị, doanh nhân thường trên đầu cắm hai cái anten. They look like this. Hai cái anten. Have you noticed them on your own head when you look in the mirror? Quý vị để ý là mình soi gương đó, phát hiện trên đầu mình có hai cái anten không ạ? They're right here. Can you see them? Thấy không ạ? Hơi bị lớn à. And that serves a good purpose when we're out there looking for opportunities. We keep our mind open until we find them. Thưa quý vị, với cái hai cái anten này nó bắt sóng cực kỳ tốt quý vị nha. Mỗi lần một doanh nhân mà bước ra khỏi nhà phát anten nó bắt sóng liền tìm kiếm cơ hội, coi cơ hội nào tốt nhất để mà tham gia vào cơ hội đó. As soon as you join Nu Skin, now you've found the opportunity of your life. Bây giờ mình tham gia vào Nu Skin, mình đã tìm thấy cơ hội tốt nhất cuộc đời của mình rồi. But you're still an entrepreneur. Nhưng mà chúng ta vẫn đang là doanh nhân. And somebody may say to you, "Hey, look at this," and you go, "What?" Và người nói là, ôi anh ơi, nhìn cơ hội này nè, hả cơ hội nào? And maybe the next week somebody else says, "Hey, look at this one." Hoặc là nói là, anh ơi, không phải cơ hội này mới hay nè. And you go, "What? Hả cái nào? What's that one?" When you join Nu Skin, you need to learn how to retract your antenna. Thưa quý vị, khi mà tham gia Nu Skin này đó quý vị, kỹ năng đầu tiên là học thu hai cái anten lại. You have to go like this. Thu anten lại, xếp anten vô cất. Then you take two screws and you screw them into your head. Sau khi mà chúng ta đã xếp anten lại rồi, bạn nhớ ha, lấy hai con ốc bắt sát vào đầu luôn. So you can't move them. Bắt sát cái độ mà anten nó không tự gấp được. And the next time somebody says, "Hey, look at this," you go, and you can't look. Thì lần sau đó ai nói là anh ơi cái này tốt lắm nè, là mặt đơ như cơ luôn. And you stay focused Tập on the trung. Nu Skin business. Tập trung vào Nu Skin. Don't get distracted. Đừng có bị những cái công việc, những cơ hội khác làm ta mất tập trung quý vị. Stay focused. Tập trung. Okay? Very important. Điều đó rất là quan trọng. All right, take care of your body. Thế là tự chăm sóc bản thân. We'll go through this pretty fast, but here's the gist of this point. Tôi nói này rất là nhanh nha quý vị ha. Your body is a miracle. Thưa quý vị, cơ thể chúng ta là một sự kỳ diệu. And what you've got to do is you have to feed it right. Và cái điều quan trọng là chúng ta phải nuôi nó một cách đúng. You have to get enough sleep. Chúng ta phải ngủ đủ giấc. And if you take care of your body, it will serve you really well for your whole life. Nếu như ta chăm sóc thể ta thiền tốt đó, thì cơ thể này sẽ giúp ta suốt cuộc đời của mình. Don't abuse your body. Đừng có xài nó một cách hoang phí. Do not smoke. Đừng có hút thuốc. Smoking will kill you faster than almost anything else you can do. Hút thuốc sẽ giết các bạn nhanh hơn tất cả những cách thức khác. If you smoke today, you need to make a decision that you're going to stop today. Nếu như hôm nay vô tình các bạn là những người đang hút thuốc lá, chúng ta phải đưa ra quyết định rằng ngày hôm nay cũng là ngày mình cai thuốc luôn. That means destroy all of the cigarettes you have. Là đi về nhà, các chị nhớ ha, Don't hết say- thuốc lá vô trong toilet. Don't say, "I will stop as soon as I finish this current pack of cigarettes." Đừng bao giờ nói rằng là ok, tôi sẽ cai thuốc sau khi hút hết gói này đã. You will never stop.